Thế giới ngày qua xôn xao những thông tin cho rằng Ukraine đã cố ám sát Tổng thống Nga Putin bằng máy bay không người lái. Điện Kremlin nói gì? Trong khi đó, cũng có đồn đoán rằng Nga đang thanh trừng sắc tộc tại các vùng mà nước này đang kiểm soát ở Ukraine. Thực hư ra sao? Tại thủ đô Moscow, khí tài hùng hậu của các lực lượng vũ trang Nga đổ về quảng trường đỏ trong cuộc diễn tập duyệt binh nhân ngày chiến thắng 9 tháng 5. Các tin tức quốc tế nổi bật khác. Mỹ trừng phạt cơ quan an ninh Nga và đơn vị tình báo của Iran. Trung Quốc nói Đài Loan dẫn sói vào nhà khi tổ chức diễn đàn quốc phòng cùng Mỹ. Hàn Quốc cam kết hợp tác chặt chẽ với Nhật Bản trong vấn đề Triều Tiên. Đức Giáo hoàng Francis trao quyền biểu quyết cho phụ nữ tại hội nghị giám mục. Đường phố Hà Lan náo nhiệt trong ngày của nhà vua. Độc đáo chiếc đồng hồ quay ngược ở thánh đường Hồi giáo của Tunisia. Tất cả sẽ có trong chương trình ngày hôm nay. Chào mừng quý vị quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, trong ngày qua, trên các phương tiện truyền thông đang râm ra những thông tin về việc Ukraine đang cố gắng ám sát Tổng thống Nga Vladimir Putin bằng máy bay không người lái. Mới đây, Điện Kremlin đã chính thức lên tiếng bình luận về vấn đề này. Cụ thể, trong cuộc họp báo ngày 27 tháng 4, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nói, hiện nay có rất nhiều đồn đoán lá cải như vậy, không có lý do gì để bận tâm đến những thông tin này cả. Trước đó một ngày, tờ Bild của Đức đã đăng tải một bài viết có tiêu đề 17 kg chất nổ sát hại ông Putin, với nội dung cho rằng máy bay không người lái Ukraine bị rơi gần Moscow vào Chủ nhật tuần trước, 23 tháng 4, được sử dụng để nhắm vào Tổng thống Nga. Song chính phủ Nga cố gắng che đậy điều này. Bild đồng thời dẫn lời nhà hoạt động Ukraine Yuri Romanenko, người được cho là có quan hệ mật thiết với cơ quan tình báo Ukraine, cho biết trong một lá thư rằng kế hoạch ám sát Tổng thống Putin được vạch ra sau khi các cơ quan tình báo của họ nhận thông tin nhà lãnh đạo sẽ đến thăm khu công nghiệp Rubnevo mới được xây dựng gần Moscow. Theo ông Romanenko, máy bay không người lái cảm tử cất cánh ở Ukraine đã vượt qua tất cả hệ thống phòng không của Nga, nhưng bị rơi cách mục tiêu không xa. Truyền thông Nga đã đưa tin rộng rãi về chiếc UAV lạ rơi gần thủ đô Moscow gần đây. Chiếc UAV chứa khoảng 30 khối thuốc nổ C4, tương đương 17 kg, được tìm thấy hôm 23 tháng 4, cách khu công nghiệp Rubnevo khoảng 20 km. Thêm 3 chiếc khác, đều thuộc loại nhỏ hơn, được phát hiện gần thủ đô Nga sau đó một ngày. Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin vào cùng ngày cũng đã ký một sắc lệnh mới liên quan đến các vùng lãnh thổ sáp nhập ở Ukraine. Sắc lệnh vừa được Tổng thống Putin ký ban hành quy định người dân không có hộ chiếu Nga ở những vùng lãnh thổ mới sáp nhập của Nga là người nước ngoài. Kể từ ngày 1 tháng 7, họ sẽ đối mặt với nguy cơ bị trục xuất, cấm nhập cảnh, giảm thời gian lưu trú tạm thời, mất tư cách tị nạn hay nơi cư trú tạm thời hoặc thu hồi giấy cư trú nếu gây ra mối đe dọa an ninh cho Moscow. Cũng theo sắc lệnh, những người chưa có hộ chiếu Nga có thể xin giấy phép cư trú. Để được cấp giấy, họ phải cung cấp dấu vân tay và một số giấy tờ cần thiết. Hồ sơ sẽ được xem xét trong vòng 20 ngày làm việc và có thể bị từ chối nếu có bất kỳ thông tin nào không chính xác. Hiện Ukraine chưa bình luận về thông tin trên. Nga đã tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine là Donetsk, Luhansk, Kherson và Zaporizhia sau cuộc trưng cầu dân Ý vào tháng 9 năm ngoái. Bán đảo Crimea đã trở thành một phần của Liên bang Nga hồi năm 2014 cùng với cách thức tương tự. Thưa quý vị, theo báo cáo của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, Nga dường như đang tiếp tục thực hiện chiến dịch giảm dân số có chủ ý tại các khu vực mà Moscow đang nắm quyền kiểm soát ở Ukraine. Trong bản báo cáo mới nhất, ISW tuyên bố rằng Nga đang cố tạo điều kiện thuận lợi cho người Nga đến tái định cư ở các vùng lãnh thổ Ukraine. Viện nghiên cứu này cũng lưu ý rằng Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine, bà Hanna Malia, cũng cho biết trong tuần này, Nga đang cố gắng thay đổi thành phần dân tộc của Ukraine bằng cách tiến hành tái định cư quy mô lớn để những người đến từ các vùng nghèo và xa xôi của Nga vào Ukraine. Theo ISW, Nga đang có mong muốn đưa người Nga đến các vùng này để lấp đầy các khu vực đông dân cư của Ukraine, hội nhập các khu vực mà Nga đang kiểm soát vào xã hội, hành chính, chính trị và kinh tế của Nga. Do đó làm phức tạp thêm các quá trình tái hòa nhập vào Ukraine của các vùng này. ISW trước đây đã đánh giá rằng các chiến dịch giảm dân số và tái sản sinh dân số như vậy có thể bị cấu thành hành vi thanh trừng sắc tộc có chủ ý và vi phạm Công ước Geneva. Nga hiện chưa phản hồi về báo cáo của ISW.
Tại thủ đô Moscow, nhiều khí tài quân sự của lực lượng vũ trang Nga đã được nhìn thấy trên các con đường của thành phố trong tối ngày 27 tháng 4 theo giờ địa phương. Tất cả hướng về Quảng trường Đỏ để tham gia cuộc diễn tập vào ban đêm, chuẩn bị cho cuộc duyệt binh kỷ niệm ngày chiến thắng mùng 9 tháng 5 lần thứ 2 sắp tới. Theo kế hoạch, Tổng thống Vladimir Putin sẽ chủ trì các sự kiện ở Moscow vào ngày 9 tháng 5, đánh dấu 78 năm ngày Liên Xô chiến thắng Đức Quốc xã trong Thế chiến II. Kể từ năm 2008, các cuộc diễu binh ngày 9 tháng 5 đã trở thành màn phô diễn sức mạnh của các tiểu đoàn và những khí tài tiên tiến mới nhất của Nga, như máy bay chiến đấu, xe tăng, tên lửa đạn đạo liên lục địa có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Tuy nhiên, giống như năm ngoái, lễ duyệt binh ngày chiến thắng năm nay cũng bị lu mờ bởi những diễn biến của cuộc xung đột ở Ukraine, được Moscow gọi là chiến dịch quân sự đặc biệt. Thưa quý vị, việc Nga và Mỹ bắt giữ công dân đối phương đã phần nào làm sâu sắc thêm mối quan hệ vốn căng thẳng giữa hai nước. Mới đây, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov tiết lộ hiện hơn 100 công dân nước này đang bị giam giữ trong các nhà tù của Mỹ. Bình luận được nhà ngoại giao đưa ra sau khi ông đến thăm hai người Nga đang thi hành án ở New York. Đại sứ Antonov đã đi từ Washington đến quận Brooklyn, New York để gặp hai công dân Nga có tên Anatoly Lekodimov và Dmitry Ukrainsky trong ngày 27 tháng 4. Lekodimov bị buộc tội vào tháng 1 vì không tuân thủ luật ngân hàng của Mỹ khi điều hành sàn giao dịch điện tử Bitslato. Nếu bị kết tội, người này sẽ lãnh bản án 5 năm tù. Trong khi đó, Ukrainsky bị buộc tội rửa tiền ở Thái Lan. Người đàn ông không nhận tội nhưng vẫn bị kết án vào tháng 10 năm 2019 và bị dẫn độ đến Mỹ vào tháng 6 năm 2022. Mặc dù người này khẳng định chưa bao giờ đến Mỹ, nhưng chính quyền nước này vẫn cho rằng đối tượng đã đánh cắp hơn 300.000 đô la Mỹ từ tài khoản của các công dân Mỹ. Phát biểu trước các phóng viên, Đại sứ Antonov nói, "Chúng tôi đang tiếp tục thông lệ thăm hỏi đồng bào của chúng tôi, những người đang bị giam giữ trong ngục tối của Mỹ." Theo nhà ngoại giao, phần lớn cáo buộc mà công dân Nga phải đối mặt ở Mỹ là có hành vi mang động cơ chính trị. Tôi từng nhiều lần nghe rằng nếu bạn là người Nga, có nghĩa là bạn mặc nhiên nhận bản án dài hơn so với những công dân nước khác, vị đại sứ nói thêm. Hiện Washington chưa phản hồi về thông tin trên. Trong khi đó, Mỹ vào cùng ngày đã áp đặt các lệnh trừng phạt đối với cơ quan an ninh FSB của Nga và đơn vị tình báo của lực lượng vệ binh cách mạng Iran, IRGC, với cáo buộc đồng lõa khi giam giữ người Mỹ tại nước ngoài. Các lệnh trừng phạt cũng nhắm vào 4 chỉ huy cấp cao của IRGC. FSB bị nhắm mục tiêu vì các quan chức Mỹ cho biết cơ quan này có liên quan đến việc giam giữ ít nhất một công dân Mỹ. Phát biểu với các phóng viên trong một cuộc họp ngắn, các quan chức cấp cao giấu tên của chính quyền Tổng thống Joe Biden cho biết, động thái hôm 28 tháng 4 nhằm cho thấy rằng Mỹ sẽ đưa ra hậu quả đối với những ai cố gắng lợi dụng công dân Mỹ để làm đòn bẩy chính trị hoặc tìm kiếm sự nhượng bộ từ Washington. Ngoại trưởng Mỹ, ông Antony Blinken cho biết, hành động của chúng tôi là lời cảnh báo rõ ràng và trực tiếp tới ai đang giam giữ trái phép công dân Mỹ, cũng như những hậu quả có thể xảy ra từ hành động của họ. Các quan chức Mỹ cho biết, động thái này nhằm thúc đẩy trách nhiệm giải trình và bằng cách đó ngăn chặn các vụ giam giữ người Mỹ ở nước ngoài. Các quan chức nói thêm các biện pháp trừng phạt hôm 27 tháng 4 mới chỉ là khởi đầu. Nga và Iran, hai đối thủ của Mỹ đã tiến hành giam giữ một số công dân Mỹ. Các vụ giam giữ này được Washington cho là sai trái và mang tính chính trị. Tháng trước, cơ quan FSB của Nga đã bắt giữ Ivan Gerkovich, một phóng viên người Mỹ làm việc cho tờ Wall Street Journal, và cáo buộc anh ta làm gián điệp. Paul Whelan, cựu lính thủy đánh bộ Mỹ hiện cũng đang thụ án 16 năm tù tại Nga. Mối quan hệ giữa Mỹ và Nga đã xuống mức tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ sau chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine. Tuy nhiên, hai quốc gia từng đối đầu nhau kịch liệt trong thời chiến tranh lạnh, hiện cũng đã tìm cách tăng cường thực hiện chính sách ngoại giao để tiến hành trao đổi tù nhân mà cả hai bắt giữ từ năm ngoái. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Trung Quốc hôm 27 tháng 4 cho biết Đài Loan đang dẫn sói vào nhà khi tổ chức một diễn đàn công nghiệp quốc phòng cùng Mỹ vào tuần tới và cho biết rằng tổ hợp công nghiệp quân sự của Mỹ đang tìm cách xuất khẩu vũ khí chiến tranh để thu lại lợi nhuận. Mỹ là nhà cung cấp vũ khí quan trọng nhất cho đảo Đài Loan. Hội đồng Kinh doanh Mỹ Đài Loan cùng với Hội đồng Phát triển Ngoại thương Đài Loan sẽ tổ chức diễn đàn công nghiệp quốc phòng tại Đài Bắc vào thứ Tư tuần tới. Diễn đàn này tập hợp các công ty Mỹ và Đài Loan để thảo luận về việc hợp tác. Bình luận về sự kiện này, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc, ông Đàm Khắc Phi cho biết, Trung Quốc cực kỳ quan ngại. Ông nói, những công ty công nghiệp quân sự này của Mỹ luôn muốn bán vũ khí trên khắp thế giới, xuất khẩu vũ khí chiến tranh và tìm kiếm lợi nhuận. Việc giới lãnh đạo Đài Loan dẫn sói vào nhà là điều đáng chê trách
và chỉ mang đến bất lợi cho đồng bào Đài Loan. Theo các nhà tổ chức, ông Steven Rudder, cựu chỉ huy lực lượng thủy quân lục chiến Mỹ tại Thái Bình Dương, sẽ có bài phát biểu khai mạc quan trọng tại sự kiện ở Đài Bắc. Bắc Kinh hiện đang đẩy mạnh các hoạt động quân sự xung quanh Đài Loan để khẳng định chủ quyền của mình, đồng thời cũng tăng cường cảnh báo lực lượng ly khai Đài Loan cùng các bên hỗ trợ cho hòn đảo. Trong cuộc họp vào hôm 27 tháng 4, Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ đã nói với người đồng cấp Trung Quốc rằng mối quan hệ giữa hai nước có được cải thiện hay không sẽ phụ thuộc vào hòa bình và yên tĩnh ở biên giới của cả hai. Khu vực biên giới Trung Ấn vốn đang bị xáo trộn bởi căng thẳng quân sự trong những năm gần đây. Mối quan hệ giữa hai cường quốc châu Á đã xấu đi kể từ giữa năm 2020, khi quân đội Trung Quốc và Ấn Độ đụng độ ở vùng biên giới tranh chấp trên dãy Himalaya, khiến 24 người thiệt mạng. Tình hình đã lắng dịu sau các cuộc đàm phán quân sự và ngoại giao, nhưng các cuộc đối đầu vẫn tiếp diễn trong các khu vực dọc biên giới dài 3.800 km. Theo Bộ Quốc phòng Ấn Độ, Bộ trưởng Rajnath Singh đã nhấn mạnh quan điểm của New Delhi về mối quan hệ căng thẳng với Bắc Kinh trong cuộc gặp với người đồng cấp Trung Quốc, ông Lý Thượng Phúc, ở thủ đô Ấn Độ. Ông Singh đã truyền đạt rõ ràng rằng sự phát triển của mối quan hệ giữa Ấn Độ và Trung Quốc dựa trên sự hòa bình và yên tĩnh ở biên giới. Bộ Quốc phòng Ấn Độ cho biết thêm, ông Singh cũng nhắc lại rằng việc vi phạm các thỏa thuận hiện có đã làm xói mòn quan hệ song phương, ngừng việc can dự ở biên giới cần phải được tuân theo một cách hợp lý. Trung Quốc chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về cuộc gặp trên. Ở Đông Bắc Á, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol hôm 27 tháng 4 đã nói với các nghị sĩ Mỹ rằng Hàn Quốc cần phải tăng tốc hợp tác ba bên với Nhật Bản và Mỹ để chống lại các hoạt động hạt nhân ngày càng tăng của Triều Tiên, đồng thời nói rằng thế giới không nên do dự mà hãy thúc đẩy tự do cho Bình Nhưỡng. Phát biểu trước cuộc họp chung ở Quốc hội Mỹ, ông Yoon nói Hàn Quốc sẽ tích cực làm việc để bảo vệ tự do của người dân Ukraine và ủng hộ những nỗ lực tái thiết của họ. Ông đã được các thành viên của Hạ viện và Thượng viện hoan nghênh nhiệt liệt. Ông Yoon cũng đã vinh danh quân nhân Mỹ trong chiến tranh Triều Tiên 1950-1953. Ông nói, Hàn Quốc sẽ không bao giờ quên những anh hùng vĩ đại của Mỹ đã chiến đấu cho chúng tôi để bảo vệ tự do. Hôm 27 tháng 4, ông Yoon đã gặp Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Nhà Trắng. Mỹ đã cam kết cung cấp cho Hàn Quốc kế hoạch hạt nhân của Washington đối với bất kỳ xung đột nào với Triều Tiên. Ông Yoon nói với Quốc hội rằng các nước đồng minh phải đoàn kết để ngăn chặn Triều Tiên, đồng thời nhấn mạnh những nỗ lực của ông đối với việc nối lại quan hệ với nước láng giềng Nhật Bản sau nhiều năm căng thẳng. Ông nói, cùng với sự phối hợp chặt chẽ giữa Hàn Quốc và Mỹ, chúng ta cần tăng tốc hợp tác an ninh ba bên giữa Hàn Quốc, Mỹ, Nhật Bản để đối phó với các mối đe dọa hạt nhân ngày càng gia tăng của Triều Tiên. Tiếp tục chương trình là những tin tức nổi bật về tín ngưỡng văn hóa. Mới đây, Đức Giáo hoàng Francis đã có một quyết định mang tính lịch sử khi cho phép phụ nữ lần đầu tiên có quyền bỏ phiếu tại Thượng Hội đồng Giám mục diễn ra ở Rome vào tháng 10 tới. Theo thông báo được Vatican công bố, một nhóm 70 người không phải giám mục sẽ tham gia bỏ phiếu về các vấn đề nghị quyết với giáo hoàng tại hội nghị sắp tới. Nhóm này gồm các linh mục, nữ tu, phó tế và giáo dân, với 50% là phụ nữ. Trong khi đó, 370 thành viên dự Thượng Hội đồng Giám mục còn lại sẽ là giám mục, chiếm thế đa số lớn trong cuộc bỏ phiếu. Đức Hồng Y Jean-Claude Hollerich phát biểu trong một cuộc họp báo tại Vatican nói, đây là một sự thay đổi quan trọng, nhưng không phải là một cuộc cách mạng. Lần đầu tiên được triệu tập vào những năm 1960, Thượng Hội đồng Giám mục là cuộc họp định kỳ của các giám mục thảo luận về tầm nhìn của giáo dân trên toàn cầu về tương lai giáo hội. Trước đây, phụ nữ được phép tham gia hội nghị này với tư cách dự thính. Nhiều năm qua, các nhóm phụ nữ trong giáo hội đã đấu tranh cho quyền bỏ phiếu tại Thượng Hội đồng Giám mục. Reuters đưa tin, những âm thanh trong lễ đăng quang của vua Anh Charles đệ Tam vào tháng tới sẽ được phát hành dưới dạng album. Đây là lần đầu tiên bản ghi âm một buổi lễ lịch sử của Hoàng gia Anh đến tay những độc giả trên toàn thế giới. Theo thông báo hôm 27 tháng 4, hãng đĩa Decca Records cho biết họ sẽ thu âm lễ đăng quang của vua Charles tại tu viện Westminster vào ngày 6 tháng 5. Album có thời lượng hơn 4 giờ đồng hồ, bao gồm tất cả lời nói và 12 sáng tác mới có trong buổi lễ. Nổi bật là bài hát đăng quang, được sáng tác bởi nhà soạn nhạc Andrew Lloyd Webber. Theo kế hoạch, album sẽ được phát hành trực tuyến vào cùng ngày. Trong khi đó, album bản cứng sẽ lên kệ vào ngày 15 tháng 5. Thưa quý vị, hôm 27 tháng 4, hàng triệu người Hà Lan đã đổ xuống đường để kỷ niệm Ngày của Nhà vua, một trong những ngày hội lớn nhất của quốc gia Tây Âu này. King Days là ngày lễ quốc gia của Vương quốc Hà Lan, đánh dấu sự ra đời của nhà vua đương nhiệm.
hiện là ngày 27 tháng 4, ngày sinh của vua Willem Alexander, 46 tuổi. Trong ngày này, các con phố của Hà Lan chìm trong biển cam rực rỡ khi người dân đổ ra đường, đắm mình trong âm nhạc và các bữa tiệc, hội chợ cùng nhiều hoạt động vui chơi giải trí thú vị khác để chúc mừng sinh nhật của người đứng đầu hoàng gia. Theo một cuộc thăm dò hàng năm của công ty nghiên cứu Ipsos công bố trong tuần này, niềm tin mà công chúng dành cho vua Hà Lan Willem Alexander đã giảm xuống 46%, vốn luôn giữ mức khoảng 75% cho đến khi đại dịch Covid-19 nổ ra vào năm 2020. Nhưng vua William Alexander vẫn thu hút hàng chục nghìn người hâm mộ đến Rotterdam, nơi ông dự lễ hội ngày của nhà vua cùng vợ, Hoàng hậu Maxima và 2 trong số 3 cô con gái. Vua William Alexander là con trai trưởng của nữ hoàng Beatrice và vương tế Klaus. Ông trở thành người đứng đầu Hoàng gia Hà Lan vào năm 2013. Ông là vị vua đầu tiên của Hà Lan trong vòng 123 năm trở lại đây. Thưa quý vị, bất chấp đợt nắng nóng bất thường hiện nay, nhiều người vẫn đổ về thành phố Sevilla, Tây Ban Nha để tham gia hội chợ mùa xuân Feria de Abril với những trang phục truyền thống, nổi bật là bộ váy flamenco quyến rũ đầy màu sắc. Trong hội chợ, những người tham gia sẽ cùng nhau đi dạo quanh thành phố trên lưng ngựa hoặc xe ngựa vào buổi sáng. Từ tối đến tận khuya, tất cả sẽ chìm đắm trong những điệu nhảy, tiệc tùng và liên hoan. Feria de Abril là một trong những lễ hội mang tính biểu tượng nhất của Tây Ban Nha, có từ thế kỷ 19. Ban đầu sự kiện là một hội chợ chăn nuôi, nhưng sau đó phát triển thành cuộc tụ họp xã hội, một sự kiện văn hóa lễ hội lớn ở Seville, với những hoạt động nhộn nhịp. Hội chợ diễn ra 2 tuần sau lễ Phục sinh và kéo dài trong 7 ngày. Năm nay, sự kiện được tổ chức từ ngày 23 tháng 4 đến ngày 29 tháng 4. Trên ngọn tháp của thánh đường Grace Mokre ở Tunisia có một chiếc đồng hồ khác thường. Chiếc đồng hồ cổ có kim di chuyển ngược từ phải sang trái nhưng lại có cùng thứ tự số như đồng hồ thông thường. Nhà thờ này nằm ở thành phố Testur, được xây dựng bởi kỹ sư Mohamed Taharino, người Andalusia, trong khoảng thời gian 20 năm, từ năm 1610 đến năm 1630 sau công nguyên. Ông Taharino sống cùng cộng đồng những người đã chạy trốn khỏi miền Nam Tây Ban Nha. Nhà thờ Hồi giáo này cùng chiếc đồng hồ độc đáo là một trong những điểm du lịch quan trọng bậc nhất trong khu vực, thu hút du khách từ khắp nơi trên thế giới. Ông Rachid Sausi, Chủ tịch Hội Bảo vệ thành phố cho biết, chiếc đồng hồ này vận hành theo hướng ngược lại. Theo một trong nhiều cách lý giải, thì hành hương quanh tòa nhà Kaaba là từ phải sang trái. Tiếng Ả Rập được viết từ phải sang trái, chạy trong các sân vận động Olympic cũng từ phải sang trái. Ông nói thêm, có nhiều cách giải thích, nhưng cách giải thích của người dân thành phố Testur của chúng tôi là do họ hoài cổ về Andalusia, vì vùng đất này nằm ở bên trái bản đồ. Chiếc đồng hồ quay ngược này được người dân xem là biểu tượng của thành phố và là niềm tự hào của người dân. Nhiều người tin rằng đó cũng là biểu tượng của sự chung sống. Ông Sausi nói thêm, ngọn tháp của thánh đường Great Mosque bao gồm các biểu tượng đại diện cho 3 tôn giáo, đó là Hồi giáo, ngôi sao David mà chúng ta biết, cũng như Thiên Chúa Ba Ngôi của Cơ đốc giáo. Biểu tượng của 3 tôn giáo rõ ràng là thể hiện sự khoan dung đã tồn tại giữa những cư dân khác nhau của thành phố. Ngoài chiếc đồng hồ độc đáo trên, khu nhà thờ này còn có một nhà cầu nguyện, 2 quảng trường với các tượng đài La Mã và Bizantini, được gọi là đế chế Đông La Mã, một hầm chứa đồ, một bể chứa nước và một đồng hồ mặt trời. Chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.